Xin được kính chào khán giả của Như Chè có cuộc chia ly. Và chúng tôi xin phép được bắt đầu Như Chè có cuộc chia ly số 118 ngày hôm nay thưa quý vị. Thưa quý vị, muốn hay không thì mỗi một số của chương trình Như Chè có cuộc chia ly chúng ta đều phải nhắc đến chiến tranh. Không có một nguồn cơn nào gây tan tác bằng như chiến tranh. Lâu nay thì chúng ta thống kê những tội ác của chiến tranh, nhưng chưa bao giờ thống kê được hết. Bởi vì chưa ai liệt kê ra rằng ly tán mới là hậu quả dai dẳng nhất, nặng nề nhất của chiến tranh. Đặc biệt đối với đất nước, nơi mà chiến tranh kéo dài qua nhiều thế hệ như là đất nước ta. Và ba câu chuyện chia ly ngày hôm nay thì đều liên quan đến chiến tranh thưa quý vị. Không có gì đặc biệt, cả ba trường hợp đều giống nhiều hoàn cảnh khác, đó là thất lạc trong chiến tranh. Giữa dòng lũ dữ tợn của chiến tranh, những làng mạc, những con người đẹp đẽ chân chất đều bị cuốn trôi như bèo bọt giữa dòng. This is the countryside in Vietnam. Đây là vùng quê Việt Nam, yên tĩnh, thuần chất đồng quê. Những người nông dân trồng lúa như họ đã từng làm hàng trăm năm trước. 8 trên 10 người miền Nam Việt Nam sống ở nông thôn, cấy trồng, chăn nuôi, luôn sống trong hòa bình. Tuy nhiên, đó là một hòa bình dễ vỡ. Nơi là một đồng lúa yên tĩnh sáng nay có thể trở thành một bãi chiến trường trong chiều nay. Trước bình minh, thủy quân lục chiến đã bao vây ấp này. Người dân được đưa đi sơ tán khỏi làng của họ, phải mang theo căn cước và tập trung tại khu dồn dân. What struck me was how beautiful Vietnam was to look at. Điều làm tôi ngỡ ngàng là Việt Nam đẹp quá. Đồng lúa xanh như ngọc trải dài ngút mắt. Làng mạc xinh xắn ẩn mình sau lùm tre và hành dừa. Xa xa là những rặng núi có rừng che phủ mờ xanh, trông như vườn địa đàng vậy. Thật đáng kinh ngạc mà cũng khá bất an. Bởi vì tại sao một nơi đẹp mê hồn thế này lại đang có chiến tranh? Khi đặt chân đến đất nước Việt Nam, đội quân ngoại quốc nào cũng từng bày tỏ sự sửng sốt trước quang cảnh thanh bình, con người hiền hòa. Đây là đất Quảng Nam, nơi mà đúng như người Mỹ đã từng nhận xét, mảnh đất con người là hiện thân của hòa bình vĩnh cửu. Thế mà những năm 50 khi còn có Pháp và đến khi mà Mỹ đổ quân vào chiến đóng miền Nam thì đây lại là chiến trường rộng lớn nhất, đẫm máu nhất, là nơi mà biệt ly xảy ra có lẽ là nhiều nhất nếu tính theo số đơn thư gửi tới chương trình theo địa phương. Và chúng tôi xin phép được chia sẻ một lá thư gửi đến chương trình có nội dung như sau. Tôi cũng có cha mẹ, anh chị em, có quê hương cội nguồn, có tuổi có tên do cha mẹ đặt cho. Nhưng bất hạnh thay, do chiến tranh nên tôi đã mất tất cả. Cha mẹ tôi có 5 người con, đặt tên là Đá, Mài, Rựa, Rùi là tôi, và em gái tên là Đốn. Gia đình tôi ở trong vùng giải phóng thời điểm chiến tranh ác liệt. Cứ 17 giờ là giới nghiêm. Một hôm, xóm tôi chạy càng đến ở nhờ cô Sáu cách nhà tôi 2-3 cây số. Đến chiều mẹ kêu cha coi 5 anh em tôi, còn mẹ và mấy người cùng xóm chạy về làng xem tình hình êm hay chưa. Sáng hôm sau, cha con tôi đang nấp dưới hầm thì có chú bộ đội tới đầu tăng xê nói vọng vào. Anh Trâm ơi, chị Trâm chết rồi. Đêm qua mấy người đi ngang là xong bị bắn chết cả rồi, bị bút cuốn trôi hết. Chỉ có chị là còn xác. Mẹ mất, gia đình tôi lại ở với cô Sáu. Anh Rựa đi chăn bò, bị cả năm tức là đạn pháo chụp chết. Anh Đá trong lúc trở về nhà cũ bẻ măng tre để bán kiếm tiền mua gạo, đạp phải mìn mà chết. Chỉ trong vòng 10 ngày, nhà tôi có 3 người đã chết. Cha bèn dẫn bò đi bán định vào thành phố ở. Nhưng trên đường đi, con bò gần cha tôi nhất đạp trúng mìn. Tôi chứng kiến
cha tôi chết banh ruột. Đau thương dồn dập. Gia đình chỉ còn 3 chị em làm mài, ruồi và đốn. Nghèo quá cô Sáu không nuôi nổi nên sắp xếp cho chị em tôi dìu nhau vào Sài Gòn sống với chú Bảy. Năm đó hình như là năm 1970. Anh Rìu nay tên là Nguyễn Bé Hùng, cái tên cuối cùng trong một chuỗi những cái tên mà gia đình người đón anh về nuôi đặt cho. Không một ai, kể cả vợ con anh, biết được anh từng tên là Rìu. Cái tên Rìu anh đã giấu kín từ khi bỏ nhà chú thím ra đi, chỉ vì sợ bị bắt lại. Thế mà sau gần 50 năm, nay anh chỉ ước ao lấy được lại tên thật của mình, như anh đoán là Huỳnh Rìu. Sau cái chết của mẹ, cha và hai anh, 3 chị em anh đã được gửi vào cho chú trong Sài Gòn. Thì lúc đó đi vô 3 chị em á, thì lên nó phi trường. Không biết là cái phi trường đó là ở đâu, không biết Đà Nẵng hay đâu không gần. Có một hàng cây dương mà không biết phi trường nào. Mà trời mưa lất gắt, 3 chị em á là dẫn nhau đi kiếm nhà chú. Chị Mài khi đó đi làm mướn theo chú ở nhà một viên tướng. Anh Rìu đi bán cà rem rồi dần bỏ nhà thím đi hẳn. Chỉ là lúc tôi đi lại đó là chỉ ôm tôi, chỉ tôi khóc rồi chị khóc theo, rồi chị còn nói em gán đi để chị là mượn tiền chị mua nhà 3 chị em mình ở. Chứ còn em Đốn thì em cũng thương nó. Em làm bể đồ đạc cái này cái kia cái nọ đó là thím bả hỏi đứa nào cái bắt đầu. Con Đốn thì nó là say qua cái nó nói con bị bả quánh tơi bời chân, cái bắt đầu nó mới ôm em, nó khóc, nó nói thấy anh ốm quá em chịu đòn thế cho anh đó. Lúc đó là còn nhỏ chỉ biết là em mừng vậy thôi, nhưng mà đến cái lúc này đó thì em đã lớn tuổi rồi, em mới suy nghĩ cũng mấy chục năm nay rồi, em cắn đứt lương tâm. Tại vì á không có đứa em gái nào mà nó chịu là đòn thế cho anh nó hết trơn á. Một người Rạch Giá lên Sài Gòn học lái xe đã cho anh đi theo về quê. Nhưng về đến Rạch Giá, anh bị bắt cạo đầu giả tu để xin tiền mang về cho chủ. Từ đó là 3 chìm 7 nổi, hết đi tu thật lại bị kéo về nhà chủ để kéo xe lôi. Có một lần, một người bạn của anh cho anh một sợi dây chuyền, bảo là về thành phố Hồ Chí Minh thử đi tìm chú đi. Tuy không được gặp ai, nhưng lại được biết ông chú tên là Huỳnh ngay. Không lẽ nhiều khi buồn tuổi với lương tâm rồi muốn đi tà vậy đó, gánh ve chai đi tà đi ra tới Quảng Ngãi, đi từ nhà hỏi có cô bác nào biết gia đình con vậy hay không, độ này kia nọ. Cha mẹ mà nói tinh chăm vậy đó, với hai nữa là gia đình mà đặt con mà đá mài rửa gìu đốn thì nó dằn quá, ít có khi nào mà ai mà nó trùng vào trong những cái hoàn cảnh của mình như vậy. Đến năm 1983 anh lấy vợ, đã được 2 con trai, nhưng sau 20 năm thì cũng không còn giữ được gia đình. Mới cách đây 2 năm, anh Rìu về sống với chị, ở quê chị Kiên Giang. Chị chèo đò, mỗi lượt được 1.000 đồng, ngày được vài chục. Anh thì ở nhà nuôi đàn heo và chăm sóc mẹ vợ đã bán thân bất toại. Ước mơ tự đi tìm chị Mài và em Đốn ngày càng xa vời. Là những lúc mà nhà người ta đám giỗ đồ này cái kia cái nọ, mình tự bản thân của mình tuổi, mình thấy mình là không xứng đáng, rồi cha mẹ sanh ra mà không biết cha mẹ chết ngày nào, tủi thân dữ lắm. Vâng, như thế là bây giờ anh tên là Nguyễn Bé Hùng, nhưng mà tên hồi bé anh nhớ là Huỳnh Rìu đúng không ạ? Huỳnh Rìu. Dạ, vì sao? Nhớ là cha là dẫn đi ra ngoài ao đó, rồi bẻ gai tre đó, lấy lá chuối đó, cái cha gạch lên cái móc câu nói chữ này là chữ Y nè, 2 cái móc câu là chữ U nghe con. Mà tới chừng đó là em biết chữ đó. Còn về mẹ thì anh nhớ gì? Mẹ đó thì cũng như lúc còn nhỏ đó, mẹ nói đứa nào mà lại ôm mẹ đó hung mẹ một cái đi, rồi mẹ cho bánh là em chạy tới trước, em ôm em hung mẹ. Gia đình mình lúc đó thì rất là hạnh phúc đúng không? Dạ.
gia đình Đúng sống không? thì con cái đồ cha mẹ thương lắm, nhưng mà hoàn cảnh rồi bị giặc giả đồ quá trời thế rồi tiêu hết trơn. Anh có một cái kỷ niệm nữa, tức là anh nhớ về một cái trận lụt. Có một cái trận lụt đó là lúc còn nhỏ đó, rồi có Thế cái kia, đúng như thế kia không? có cái chuối nó trôi đó, rồi bắt đầu tôi ôm cái chuối, Dạ. nó lặt cái chuối lên á. Mình nhớ những kỷ niệm đó trong cuộc đời của mình nhớ. Dạ, cái trận lụt đó có thể là trận lụt Năm Thìn rất là nổi tiếng. Trận lụt Năm Thìn 1964. Trên hai dòng sông là sông Thu Bồn và Vu Gia thuộc đất Quảng Nam. 70.000 người bị thiệt mạng và hầu hết đàn gia súc bị cuốn trôi. Anh nhìn cái vị trí kìa. Quê của anh không thể là ở Quảng Ngãi được. Quê của anh ở Quảng Nam. Đây, ở gần cầu Giao Thủy. Anh có nhìn thấy cái vị trí kia không? Hồi xưa nó có cái bốt gác. Mẹ anh đi qua đấy và bị bắn chết ở chỗ đó đó. Có cái con kinh nó qua suối á. Cầu Giao Thủy nằm ở vị trí giao nhau giữa hai dòng sông lớn nhất Quảng Nam, Thu Bồn và Vu Gia. Ở nơi hai dòng sông gặp nhau, lẽ ra đất hội thủy thì hội duyên, nhiều may mắn an lành. Thế nhưng, Đại Lộc từ thời kháng chiến chống Pháp đã là vùng tự do đối đầu với đội quân thực dân. Đến khi 3.000 lính thủy đánh bộ Mỹ đổ bộ vào Đà Nẵng, thì Đại Lộc đã trở thành một nơi thí nghiệm của chiến tranh đặc biệt, rồi chiến lược dồn dân, tìm và diệt. Cha mẹ và hai anh của anh là 4 trong số 15.000 người dân thiệt mạng. Thôn của anh là một trong số 116 thôn không còn màu xanh. Chiến tranh là hắn cà hết trơn, trừ là cai đồ mới trở lại ở đó, chứ hồi xưa là cà hết trơn hết tụi Mỹ họ tới họ phá họ cà hết trơn, chứ hồi xưa là súng đạn gớm lắm, không phở như trừ con biết không, trừ là hòa bình rồi, sướng rồi. Tại vì dân đây họ lồm là có điện có đồ nên là hắn tươi tóc ngon, chứ hồi xưa là lồm là không cho chi. Cô Sáu là em ba anh và là người ngày xưa đã để cho gia đình anh tá túc, đã chứng kiến chiến tranh lần lượt cướp đi 4 người chỉ trong vòng có 1 tháng. Tối thì xuống hàm miết chứ lộn tay cái súng lộn. Vậy là 6 anh em do cha mẹ sinh ra, nay chỉ còn bà Mài đã về đến quê hương Đại Lộc. Em Rìu bỏ đi mất tích, em Đốn bị cho vào một cô nhi viện ở Quy Nhơn vào năm 1973, đặt lại tên là Huỳnh Thị Lan. Từ đó không còn tin tức gì nữa. Vô Sài Gòn ở với ông chú, cái là cô ở cho họ, ở đâu một được năm hơi nam chi là thằng em mới bỏ đi. Mình biết cái hoàn cảnh mình rồi, không cho không mẹ là ở với chú mà là khó chứ không phải mà hén là chưa suy nghĩ cái nó nên hắn mới đi. Con bà Mài nghe người ta nói em đi làm con nuôi một gia đình ở đường Trần Quốc Toản, bà cứ đến đó chờ cửa hy vọng thấy em nhưng không lần nào gặp. Còn á là cái con em á là ông chú ông dẫn về Quy Nhơn, cuối cùng là ông đem ông cho, mà cô cũng không biết nữa. Cô thì cô cứ lồn là cô gửi tiền về, biết tới cuối cùng là giải phán rồi là cô về. Cô biết cô về là thì cô đứt ruột không này. Cô có nhớ là cô đó được gửi vô trong nhà ma sơ ở đâu không? Vô trong cô nhi viện nào, có nhớ tên không? Tôi không nhớ tên bộ ma sơ. Mãi đến năm 1975 bà Mài mới rời Sài Gòn về quê hương. Bà vất vả nuôi 3 người con vì chồng bà mất sớm. Ngày ngày bà trồng ớt, trồng đậu, trồng thuốc lá trên 2 sào ruộng của cha mẹ để lại và trên đất đi mượn của họ hàng. Cô muốn là chị em để mà sum họp, để mà có chị có em, chứ cô chỉ trông chừng đó thôi, chứ cô không có nói là già nghèo chi hết. Cô chỉ trông là gặp lại là để cho chị em là xúm xít vô để sống với nhà, để cho đoàn tụ đó thôi, trừ cho mẹ là còn có 3 chị em chứ mấy, là cô chỉ ước mong đó thôi. Thưa cô Mài, cô sẽ nói gì với chú Rìu ạ? Em ơi, chị đây. Nghe tiếng không? Em hãy về, có chị có em. Ngày dỗ là chị trong em về. Ngày dỗ của cho là hôm 14 tháng 4, còn ngày dỗ của mẹ là hôm 14 tháng 5. Chị trong em về
để mà đoàn tụ, cho chị không mang gì hết trơn á, có cực có khổ chi cũng được hết trơn á, chứ chị không trông gì nữa hết chứ. Bây giờ trong cuộc đời của em rồi đó, chỉ mong làm sao là chị có nghe những lời em nói như vậy đó. Như chị người lớn rồi, chị cũng hiểu rồi, cha mẹ tên gì hay là cha tên gì thì là chị là thương em, thì là chị nhận em để cho em biết. Chị đây em, nếu em có nhìn ra chị không, nhìn thì gì có chị có em, cho mấy chục năm đi rồi chị cũng nhớ mấy đứa em lắm. Tìm người thân thương nơi nào cách chờ, Đại An, Đại đợi Lộc. chờ trong mong ngày đêm vẫn vương lệ rơi. Một ngày xa qua lòng chờ mong bao, gặp lại quê hương trong tiếng người thân, lặng thầm trong tim ơn người ngày đêm xuôi ngược, tìm lại cho ta sum vầy đoàn tụ, trả lại cho ta hạnh phúc dâng tràn. Đã qua rồi những ngày chia ly, đã qua rồi những khoai gặp nhau vui mừng ngân lệ, nghe đâu đây tiếng mẹ ru những ngày âu thơ. Qua đưa cháu. Ôi nhớ bao kỷ niệm Em không có nhớ quê hương mình ạ. Số lắm thời gian người ơi nhớ lắm, Chú bà hồi nói là ở Quy Nhơn chứ rồi sao chú bà về quê. năm tháng tình thương còn in mãi bao ngày qua, lòng nhân ái yêu thương giữa cuộc đời. Con của chị đó nữa. Mang đến sự chuyên nghiệp, kết nối tình yêu thương, trao ân cần ấm áp, đón nhận những niềm tin. Chúng tôi là Bưu điện Việt Nam. Bưu điện Việt Nam. Như những mạch máu mang tới sức sống cho mỗi công trình. Cùng với công trình trường tồn mãi mãi qua thời gian. Thép Pomina cốt lõi sự sống. Khi buồn tôi muốn kể cái chuyện Văn Tiên, nhưng mà hồi tưởng lại tôi muốn kể chuyện. Kính thưa chương trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly, tôi Đinh Thị Hồng, tại thôn 3 xã Quế Thuận, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam. Ba mẹ tôi sinh được 3 anh em. Anh tôi tên là Đinh Hữu Tới, sinh năm 51, một người em tên là Đinh Hữu Tư. Lúc anh em tôi còn nhỏ thì ba qua đời. Mẹ tôi đi lấy chồng,
Anh tôi ở với cô ruột là cô Chín. Anh đi chăn bò, bò ăn sắn của người ta. Về ông chồng của cô Chín đánh anh bỏ đi về bên ngoại, thì ông Dượng đến không cho ở. Đó thì anh ra đi, trên tay cầm một cái ná bắn chim. Anh bận quần đùi màu đen, áo màu đen, dáng không gầy. Một người chú họ thấy anh ở ngã ba Hương An, lên xe về hướng Tam Kỳ, rồi không ai biết anh đi đâu nữa. Anh ra đi năm 1964, đến nay không tin tức gì. Bản thân tôi còn nhỏ ở với bà ngoại. Khi nhỏ tên tôi là Đinh Thị Trước. Nhờ chương trình giúp đỡ cho gia đình tôi sớm gặp lại anh. Thư này cô gửi về chương trình hòm thư 005 bưu điện trung tâm Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Cô thư của cô gửi về chương trình Như Chia của cuộc chia ly á, thì bên bưu điện con sẽ miễn phí hoàn toàn cước cho cô. Dạ. Vâng, thưa chú Tới, khi mà nghe cái hoàn cảnh đi tìm anh vừa rồi thì chú có thấy quen thuộc hay không ạ? Quen thuộc. Dạ. Và chú cũng đi tìm người thân của mình đúng không ạ? Đây đi mà không có gặp đâu, cũng khó khăn quá rồi, đi đâu có tìm được. Dạ. Thưa quý vị, chú Tới cũng đi tìm có em tên là Trước, họ Đinh, và một đứa em nữa tên là Đinh Tư. Hoàn cảnh của chú cũng gửi cho bà cô nuôi cũng đúng 60 năm rồi, và chú không biết mặt em mình ra sao. Con mời chú theo dõi tiếp phóng sự chú nhé. Ông Tới có mặt trong trường quay ngày hôm nay vì ông cũng đã gửi cho Như Chia của cuộc chia ly một bức thư có câu chuyện tương tự. Thư được gửi từ Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước, là nơi ông Tới cùng vợ và 6 người con đã chọn làm chốn mưu sinh sau khi đã đi không biết bao nhiêu nơi mà cũng không ổn định được. Thế nhưng ở được 20 năm thì ông đổ bệnh, người vợ ra đi. Hiện ông Tới sống cùng con trai út, gần con gái và cháu ngoại. Giờ coi như là lên chùa là chỉ kiếm cái phước thôi. Cái phước mình kiếm phước, con cái đất là cho con. Bác Tới đến chùa của mình làm con quả được 2 năm rồi. Anh chú có kể là lúc mà thời chiến tranh đó thất lạc rồi giờ. Lúc đó như trong làm ăn là cũng khó khăn rồi, cũng cứ lo làm không à, lo làm nuôi con nuôi cái không à. Sao mới nghe người ta nói cuộc chia ly đó, cái rồi mới làm viết giấy viết tờ với gửi hình rồi lên đó. Cũng nhờ cuộc chia ly chứ mình thì nó đi tìm cũng như mò kiếm đáy biển thôi chứ cũng chẳng biết gì. Ở với người cô rồi coi như mà bà hành hạ quá rồi chịu không nổi đi đó. Rớt chân bò rớt giếng rồi xong rồi lúc cái bà không vớt rồi sao bà hành hạ quá rồi bắt đầu đi. Coi như đi là lúc đó đi thôi chứ còn không có nghĩ gì đó. 3 anh em, Đinh Tư với Đinh Thị Trước đó. Đầu tiên, ông theo người trong Sơn Đông Mãi Võ, rồi đến một nhà chạy xe tuyến. Cả hai nơi đều ép làm việc hoặc bắt đi ở đợ, không sức nào chịu nổi. Năm 1966, ông Tới làm giao liên cho phe cách mạng, rồi bị bắt, rồi bị đi quân dịch. Đi giao liên thời gian xong đâu được chắc khoảng 5 gì đó. Lúc đó đi về cái lọt trong cái ổ biệt kích của Mỹ bắt cho ở tù binh Biên Hòa. Mai là không có đưa ra đảo Phú Quốc, chứ không đưa ra đảo Phú Quốc thì cũng tới giải phóng mới có được về đó. Ở Biên Hòa xong thời gian sau đông tuổi lính nó đưa ra, nó bắt cho đi lính luôn đó, cho đi lính. Trốn đầu ngủ xong về bị bắt ra đưa ra dùng Quy Nhơn mình định nè, đi về giải phóng xong mới về đó. Số phận của ông Tới quả là trớ trêu. Kể cả đoạn sau này, mấy lần đi kinh tế mới, rồi lộn lại thành phố, rồi lại ra đi. Đến khi nông trường cao su cho về hưu một cục, có mấy triệu trong tay, ông Tới mới dám nghĩ về quê hương và về hai đứa em đã cách biệt 50 năm. Thì anh em gặp nhau thì cũng nhờ anh em này kia nọ giúp đỡ nhau. Con cháu này kia cho không biết dòng họ tổ tiên này kia nọ, cô chú rồi đó. Thất lạc quá lâu rồi. Giờ mình mong là coi như là con cháu mình được cô chú là nhìn nhận cô chú nó là mà mình mừng lắm này. Mình chỉ có nói nhiều vậy thôi chứ không biết sao nữa.
Đấy, cô đã nhìn thấy, cô nhận ra anh cô chưa? Cái lúc mà anh còn trẻ là anh tròn người mà giờ anh ớt. Đấy, cô đã nhìn thấy, cô nhận ra anh cô chưa? Tội quá, chú vừa mới bị tai nạn đấy, chân đau lắm. Thôi, bây giờ mình sẽ mời chú về quê đi ạ. Bên gia đình thân nhất và bên tộc họ thì cũng không còn ai hết. Chiến tranh rồi đi cách mạng rồi cũng mấy anh hy sinh hết. Chỉ còn có một mình tôi thôi. Quê ông Tới ở xã Quế Thuận, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, nơi chiến tranh đã diễn ra ác liệt. Gần nhà vẫn còn cây cầu chợ đụng. Và ở làng vẫn còn có nhà thờ tộc Đinh Hữu. Anh ra anh đi là ảnh đi giữ bò ở cái rừng này đây. Trước năm 1975, đây là rừng cây rang thường được dùng để làm chổi. Mẹ ông Tới, cụ Nguyễn Thị Thiện, lấy chồng sau, sống không xa nơi ông Tới ở với người cô. Thì tôi mới hỏi tại sao lại không nuôi con mà đi lấy chồng. Bố mới trả lời với nó vì ông ngọ ông đã qua đời rồi thì hoàn cảnh khó khăn quá thì ở cô lập không biết nhờ đỡ ai. Thì bà mới đi lấy chồng thì bà gửi lại anh thì ở với cô ruột. Còn cô thì đi ở với bà ngọ, thằng em thứ tư nó ở với anh chị hai ngữ ở bên cạnh đó. Rồi bà đi lấy chồng. Em Đinh Tư đã mất vì bệnh vào năm 70, còn cụ Thiện mất năm 2005. Cụ vẫn nhắc về người con Đinh Tới đã bỏ đi mất tích. Nhưng mà cùng thời có chắc hồi xưa cũng có chơi quen biết. Sâu móc, sâu lạ đây này, cũng cùng tuổi luôn. Một người bạn cùng chăn bò với ông Tới là bà Sáu Mốt. Cái giếng này thì lâu rồi, cái hồi lên bà dò hắn đây, hắn cũng ít lên mà cái hồi hẹn lên nặng lạng 8 đi qua đang chơi này đây, hai đây nó không bao giờ nữa. Thì hồi đó thì ta cũng nếu mà gặp anh được thì rất là mừng và cũng không thể cầm được nước mắt vì quá đau rồi. Cứ nghĩ rằng từ ngày anh ra đi đến giờ không biết anh có còn sống hay là như thế nào cũng không biết. Nhưng bây giờ nếu mà gặp được anh thì nó vô cùng là rất là mừng lắm, mừng và không cầm hết được nước mắt. Quá là mừng tìm lại được người thân để rồi các anh các em tụ họp. Sau bờ tre ấy là làng, là cha là mẹ họ hàng anh em, bóng tre hắt chéo mái nhà. Lại đây các con của chú Tới và của cô trước. Cũng nhờ chương trình của kia đây, thế mà không nhờ chương trình kia đây thì chắc có lẽ không hy vọng là anh đây mình sẽ thật là anh cũng đây ạ, cô giới thiệu các con với chú với cậu. Nhỏ cái ốc này, thằng ốc lên. Nơi này ta gọi là cái này cháu anh đi đây cháu mấy năm rồi, cháu 12 năm rồi. Khi mà anh ra đây là em bảo nuôi tưởng bây giờ những anh không lớn thì mẹ cũng đi tìm mà mẹ tìm không được thì em cũng cứ hy vọng và nhớ biết thì anh thôi. Sau rồi chương trình của chúng anh thì em cũng tìm cách để em viết thư gửi về cho mẹ nữa 2 năm đã năm rồi. Rồi giờ em gặp anh ở đây em cũng rất là mừng đến nỗi không thể cầm được nước mắt. Chắc anh gặp lại anh và cháu em còn quý hơn còn nữa. Em cũng gần mời anh trở về quê hương ngày xưa để anh phải nhớ. Đúng rồi, cũng ngày gì anh em mình hợp nhau rồi gặp một cha nó đi từ 60 mấy năm. Hiền như là một câu hò mà mang sức mạnh tựa hồ súng gươm. Sau bờ tra ấy con đường mất mô đá sỏi ngày thường em đi qua. Em cùng với mẹ, với cha, với anh, với chị khơi ra chuyện hào.
Đam mê yêu sức, bỏ cuộc đi. Có nước tăng lực number one chanh dâu, caffeine, vitamin, taurine, inositol. Vui chơi sảng khoái, bật tung năng lượng, tự tin chẳng sợ đối phương, kim cương mạnh mẽ tiến bước. Nước tăng lực number one chanh và dâu, cuộn trào sảng khoái, bật tung năng lượng. Thiếu năng lượng, thiếu tỉnh táo, đã có number one. Nạp nhanh năng lượng, cho bạn thật tỉnh táo. Tăng thêm sức mạnh, nước tăng lực number one, tăng thêm sức mạnh tỉnh táo tức thì. Dạ, thưa quý vị, chúng ta lại phải nhắc đến một con đường 7, con đường đặc biệt trong những ngày cuối cùng của chiến tranh. Tỉnh lộ 7B kéo dài chưa đầy 200 cây số từ Pleiku trên cao nguyên về tới Tuy Hòa ở miền Duyên Hải. Trong những ngày từ 18 đến 24 tháng 3 năm 1975 thì cả hàng trăm ngàn người dân, nhiều nhất là người già, phụ nữ và trẻ em đã chen lấn cùng binh lính và xe quân sự, dẫn đến không biết bao nhiêu là những vụ thất lạc mất tích. Vâng, ở đây có bà Trần Thị Tin, năm nay cô 85 tuổi. Và cùng với hai người con của bà là chị Hạ và chị Hoa. Vâng, bà đã thất lạc mất 3 người con ở trên cái đoạn đường đó. Cuộc chạy loạn đó, cái hồi đấy chị Hạ bao nhiêu tuổi ạ? Lúc là 12 tuổi ạ. 12 tuổi chắc chị còn nhớ. Nó đã diễn ra như thế nào? Như đi sáu mẹ con đi trên đường thì coi như gặp anh Huệ lại xe tăng đến, anh đưa sáu mẹ con lên thì đi vô rừng Phố Bộ thì coi như là thất lạc Phương Hương. Lúc đó chị Sơn thì đi ở cho người ta, đi không có đi theo cùng. Và cũng thất lạc luôn từ cái hồi đó luôn. Dạ, cũng thất lạc lúc đó luôn. Như vậy là lúc ấy là mẹ dẫn 6 người con đi. Dạ. Mất 3, lạc mất 3. Và như vậy là cô có 9 người con. Thất lạc 2 con bà. Ở trong thư đó thì gia đình mình có nói rằng là hy vọng là tìm thấy chị Sơn và anh Phương. Dạ. Còn em Hường thì ít hy vọng hơn. Tại vì lúc đó Hương lạc trong rừng già mà nhỏ quá sợ không hy vọng. 5 tuổi. 5 tuổi mà rừng già của người dân tộc. Cũng có những trường hợp đấy thôi. Mình cũng cần kiểm tra lại lần nữa. Vẫn có các anh chị ở đấy làm con nuôi của người dân tộc. Đến bây giờ là cô mong muốn được gặp ai? Gặp người con nào? Cô có hy vọng, cô có mong muốn và cô có tin là cô sẽ được gặp người con nào? Nói gì biết trả lời đi. Nói chung là ba người con thì người nào cũng mong mà. Tại vì dọc mẫu mà. Dạ. Rồi. Có ân hận bởi vì gia đình ông chủ đi hết, mình sống đây có 3 con mà trừ chủ xìm đi hết thì mình ở lại với ai đây? Chỉ trong 3 năm, bà Tin mất 5 người ruột thịt. Con trai 16 tuổi vừa bị bắt quân dịch đã tử trận. Chồng bà, ông Nguyễn Ơn tử trận. Rồi tiếp đến là cuộc chạy loạn trên đường 7. Nghĩ bà nghĩ này là bộ đội cuộc giải phóng nữa thì bên nào họ cần dân vâng ạ, họ cần dân chứ nếu như vô mà họ bắt mình chết thì họ vô ở với á. Thành như bà đi theo đi lạc mất mấy đứa con, rất ân hận, rất buồn không. Ngủ lại Phố Bộ một đêm, và sáng hôm sau thì cái như dân họ đổ đi chạy vô rừng thì cũng chạy qua rừng, đi vô rừng Phố Bộ, vô rừng qua làng dân tộc thì bị vấp một cái dây giữa rừng và về Phương tẻ trong tay Phương cầm một hộp sữa, cái người đằng sau họ đun đợi
đun tới là Phương tắc lạc ngay đó. Còn mấy mẹ con là đi vô rừng già, đi được mấy ngày thì Hương lại khạc được quả thì lại tụt lại sau. Lại cả đi trong rừng 90 ngày gì á, rừng già. Khi đoạn đi vô một đoạn nữa thì lại gặp bộ đội ở đó đón. Khi đi qua cái suối xong xuôi, bộ đội họ nấu cơm sẵn rồi để dành cho mọi người mà vác. Hồi đó nhìn đói mấy ngày rồi nuốt cũng được. Lúc đó là khi mà gặp bộ đội thì bà còn sợ đó, có hết sợ ngay không? Ê. Không sợ. Khi cơm nước họ cho mình ăn sẵn mà sợ cái gì nữa. Rồi ra ngoài đường cái họ cho xe họ đưa mình về. Hồi đó không có sợ. Năm 76, bà Tin đi khai hoang ở Gia Lai rồi đón các con lên. Mấy mẹ con vừa làm trong tập thể, vừa đi đốn củi trên rừng mang về thành phố bán. Các anh chị đều phải bỏ giờ học hành, là điều mà bà Tin luôn tiếc nuối. Nghèo quá, gia đình chỉ có cách đi tìm ba anh chị thông qua bói toán. Người ta bảo anh Phương đang ở Thái Bình, lại còn cho cả tên vợ tên con. Bà Tin thường nén lòng không nhắc đến ba con, nhưng đôi khi không kìm nén nổi, bà khóc, bảo mẹ đẻ bao nhiêu con mà bây giờ chỉ còn có bằng này. Năm 1990, chị Hạ tìm đến Buôn Mê Thuột rồi đưa mẹ và các em lên lập nghiệp. Chẳng có ai được khá giả, nhưng còn mẹ là các anh chị còn một nóc nhà đầm ấm và vững chãi. Nghĩ bà cũng cứng chứ, nếu bà không cứng thì bà điên thôi chứ. 3 năm liền như vậy ai chịu nổi. Mà mình cũng là nguồn động viên cho bà già để bà vượt qua. Xin yêu cầu mở cuộc chia ly cho bà gặp vợ mấy đứa con của bà. Sức bà cũng không biết sống lâu mau nữa. Nếu như tìm kiếm ra được thì gặp con 1 năm, 2 năm, 1 tháng, 2 tháng. Chị Sơn đang ở đâu, Phương Hương đang ở đâu. Bây giờ mẹ cũng gần đất xa trời rồi. Thì tìm kiếm thì hoàn cảnh cũng khó khăn không tìm kiếm được. Bây giờ có chương trình như chơi của cuộc chơi ly thì... Vâng, trách nhiệm của chương trình thì rất là lớn. Khi nhận được đơn của bà thì thế là cần phải đi tìm ngay. Và chương trình có nói với chị Hạ là hôm nay thì chỉ mời các chị đến thôi, không để bà ở nhà, bởi vì đi đường xa và tin tức thì cũng chưa có gì nhiều. Mặc dù đi tìm đến 7-8 năm rồi đó. Vì sao mà hôm nay bà lại vẫn đi ạ? Nói chung là cứ có mẹ đi thì lên chương trình thực tiệp thì nhìn hình ảnh của mẹ thì dễ tìm hơn. Dạ, hôm nay gia đình mình vẫn nghĩ rằng là lên đây để mà thông báo tìm kiếm. Chương trình DJ Gỗ Chili thì có một cái tập hồ sơ rất lớn là tập hồ sơ đường 7. Chúng tôi cũng đã có khá những cái kinh nghiệm trong việc mà xử lý các cái hồ sơ ở đường 7 rồi. Một cái việc là thất lạc ở một cái nơi mà giữa đường chẳng ai biết đấy là đâu, và quê thì hầu như cũng không có, bởi vì thường là bắt đầu chạy từ những trại gia binh. Nhưng mà ở đây có một cái việc nó rất là hay, tức là chúng tôi nghĩ là chúng ta may mắn ở chỗ rằng là chị Sơn ấy, khi mà chị thất lạc thì chị sinh năm 60. Cho nên là năm đó là chị 15 tuổi rồi, cho nên chắc chắn là chị nhớ họ, nhớ tên của mình. Cho nên sau này làm chứng minh nhân dân thì chắc chắn sẽ vẫn lấy tên là Nguyễn Thị Sơn, sinh năm 60. Chúng tôi đã gửi đơn thư đến, tức là gửi công văn đến và nhờ tra cứu ở công an 5 tỉnh liền, những cái tỉnh mà thường liên quan đến cái hồ sơ đường 7 đó. Thì cuối cùng chỉ có một công an của Cần Thơ. Công an của Cần Thơ có trả lời một cái công văn như thế này ạ. Trong tàng thư thì có chứng minh nhân dân của chị Sơn, không có của anh Nguyễn Phương và anh Nguyễn Hường. Nhưng mà đây có một cái thú vị là có
chứng minh nhân dân mà đã được làm của chị Sơn vào ngày 17 tháng 4 năm 1978. Vâng, rất là xót xa, tức là ở trên cái chứng minh nhân dân này thì có ghi tên của bố, của mẹ thì chị đều ghi đúng, với tên của ba là Nguyễn Ơn, tên của mẹ là Trần Thị Tinh, chị ghi là Trần Thị Tinh, như là chị nhớ được. Nhưng mà khi mà chị ghi là ba mẹ đều mất rồi, có lẽ là chị nghĩ rằng là ở trên cái đường 7 đó ác liệt như thế thì chắc mẹ cũng không còn. Nữa là chị không nhớ quê quán của mình, cho nên chị khai là nguyên quán là Châu Thành, Hậu Giang. Vâng, trong chứng minh nhân dân thì có một cái hình ảnh của chị, nhưng mà rất là mờ nhạt. Địa chỉ được ghi trên chứng minh nhân dân của chị Sơn nay thuộc hẻm 359, phường An Hòa, thành phố Cần Thơ. Được anh Nam, cảnh sát khu vực giúp đỡ, chúng tôi đã liên hệ được với anh Sơn, con trai của gia chủ. Như anh biết là sau giải phóng, chị Sơn thì sống cùng với người em trai ở với ông bà nội, là thời chiến tranh. Rồi chị Sơn đi lưu lạc vô đây, rồi sống coi như lang thang. Rồi ông bà nội thấy như vậy thì ông bà nội mới thương, mới đem về nuôi. Với lý do là tại vì ông bà nội hồi xưa là người tu. 1-2 năm sau, chị Sơn đã xin đến ở nhà ông Út Quang là cậu của anh Sơn để trông em. Phương cũng cùng đi với chị. Nói chung hai chị em đó, anh Sơn nữa cũng nghĩ là hiền chứ không phải như đã hơn 40 năm đời xã hội vậy. Rất là hiền. Lời kể của những nhân chứng ít nhiều khác nhau, nhưng có lẽ anh Phương đã bỏ đi từ nhà ông Út Quang. Ông Quang nghe nói anh Phương sau này có xuống Cà Mau, thế là đã lần ra manh mối. Lập tức chúng tôi vừa đi tìm vợ chồng chị Sơn, vừa liên lạc với công an Cà Mau nhờ tìm anh Phương. Sau này có lúc chúng tôi đã muốn giá đừng tìm ra anh Mạnh, chồng của chị Sơn. Hai bố con anh bây giờ sống sâu trong dãy. Anh chị quen nhau khi cùng làm lò đường ở thị trấn Kinh Cùng. Vào năm 1983, hai người kết hôn, chuyển về Kinh Cái Sình, huyện Vị Thanh sống. Anh chị sinh được 2 người con, 1 trai, 1 gái. Và đây là thông tin mà chúng tôi đã lo sợ phải nghe, là vào năm 1989, chị Sơn bị cảm, đưa vào bệnh viện Cần Thơ chữa trị. Đến ngày 27 tháng Chạp thì chị qua đời. Nó ra, anh nói anh cầm cái to này thì anh mua được thì mới cứu được vợ anh. Còn anh mua không được là không cứu được vợ anh. Bằng đêm đâu có tiệm nào mở cửa, lội giáp dòng hết về rồi. Tới 3 giờ nó chết. 3 giờ. Thời điểm anh chị còn sống với nhau, Phương có tìm về ở cùng. Đến khi chị Sơn mất, Phương về một lần, rồi không quay trở lại nữa. Anh Mạnh nhớ có lần theo Phương đến nhà cha nuôi. Ở đâu thì bây giờ anh không nhớ nữa, cũng đã 30 năm trôi qua rồi. Chỉ nhớ hình như cha nuôi họ Trịnh và nhà có nghề chầm lá để lập nhà. Khi còn sống, chị Sơn có kể lại cho anh Mạnh nghe về hoàn cảnh của mình. Chị còn ghi lại trong một tờ giấy để sau này con cái biết mà đi tìm họ ngoại. Tiếc là khi chị mất đột ngột, anh Mạnh trở nên bấn loạn, đã làm mất luôn tờ giấy đó. Anh chỉ nhớ hình như gia đình chị sống ở Pleiku hay Quy Nhơn gì đó, nhà ở ngang một nhà thờ. Anh thứ 3 đi lính chết, chị Sơn thứ 4. Hồi còn chưa thất lạc, suốt ngày chị gây lộn với em gái thứ 5. Anh Mạnh đưa cháu ngoại của bà lên. Đây bà ngoại của con đây. Anh đến thì bà gần hết. Chồng chị Sơn nữa bà. Có một cái giờ có bị có vướng rồi đâu không?
Còn một đứa con gái nữa mà thất lạc rồi ạ. Đứa con gái thứ hai của chị Sơn thất lạc rồi ạ. Vậy khi tìm tới nhà anh Mạnh thì chúng tôi rất là buồn vì thấy là trên bàn thờ không có ảnh. Thôi mình lấy tạm cái ảnh ở trong chứng minh nhân dân thì có ảnh vào thờ. Rất tuyệt của Phương ở đâu mà. Không chị ơi, em cần dữ lắm rồi ngài có thông báo mà em đi các bạn không biết bao nhiêu, nói em xin phép công an ở xã em biết Nam con cũng sao như các bạn đi không có biết bao nhiêu chỗ mà nói không tìm chưa được. Anh là chồng người Sơn à? Từ các chi tiết mà anh Mạnh nhớ, như ba nuôi của anh Phương hình như họ Trịnh, ở cũng không xa. Ông có ghe chở lá dừa nước đi bán. Như chị Hề của Chi Ly đã định hình một cuộc tìm kiếm ở 3 huyện giáp nhau thuộc 3 tỉnh khác nhau: Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu; Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang; và Gò Quao, tỉnh Kiên Giang. Còn một nơi nữa cũng có nghề chầm lá lập nhà là huyện Phước Long, nay thuộc thành phố Bạc Liêu. Thì anh Mạnh đang nằm bệnh viện đã bỏ viện ra tự đi tìm giúp cho chúng tôi. Tại Ủy ban Nhân dân huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, anh Diện chủ tịch và chị Ngân phó chủ tịch đã rất tập trung suy nghĩ để hiểu xem chúng tôi cần tìm những trường hợp như thế nào. Vì thường thì người ta đến ủy ban chỉ là để hỏi tìm những người đã có địa chỉ xác định mà thôi. Ở vùng Kinh Rạch này, đội tìm kiếm được chỉ dẫn bằng vị trí những cây cầu. Những cây ấp, con kinh có tên với chữ lá đều được tìm đến. Nhưng ở đây, người có ghe thì không làm nghề chầm lá. Trong cả xã Vĩnh Lộc, các gia đình họ Trịnh đều không có nuôi con nuôi ở độ tuổi ngoài 50. Cái họ Trịnh thì đây cũng đông lắm mà cũng không biết. Hôm sau, như chị Hề của Chi Ly đã đến xã Vĩnh Trạch. Công an xã đã giúp đội tìm kiếm tra cứu các hộ có họ Trịnh và những người tên Phương. Trong lúc tra cứu, các anh còn gọi điện đi cho các trường ấp yêu cầu kiểm tra trong ấp của mình. Khác với xã Vĩnh Lộc, xã Vĩnh Trạch đây có đông đồng bào gốc Khmer, chỉ có một gia đình họ Trịnh. Trong xã còn có kênh xóm lá nhưng không có trường hợp cần tìm. Tiếp theo, chúng tôi sang huyện Vĩnh Lợi. Ở thị trấn Châu Hưng có một ấp có tên là Xẻo Lá. Ở đây chỉ có người dân địa phương sinh sống lâu đời, không có ai mới được nhận về sau năm 1975. Vâng, vì anh Phương là cái niềm an ủi cuối cùng của bà Tin. Vâng, chúng tôi không thể dừng lại được là bởi vì làm sao mà chúng tôi có thể cho bà biết được là con gái của bà đã mất rồi mà dừng lại chưa tìm ra con trai của bà. Phải nói là trong lúc mọi người nghỉ lễ ạ. Vâng, trong tuần vừa rồi đấy thì chúng tôi nóng lòng như là lửa đốt ạ. Nhờ cộng đồng Facebook lan tin rồi là cử đoàn đi tìm kiếm. Thế nhờ phóng viên Báo Tuổi Trẻ văn phòng ở Cần Thơ hỗ trợ. Và chỉ đúng có một ngày sau khi mà đoàn Như Chi Hề của Chi Ly buồn rầu trở về từ 3 tỉnh là Bạc Liêu, Hậu Giang, Kiên Giang trong cái chuyến mà đi tìm anh Phương mà không thành công đó, thì chúng tôi đã nhận được một cuộc điện thoại. Vâng, chị Ngân, phó chủ tịch của xã Hồng Dân thì cho biết rằng có một ông, gia đình của ông Trịnh Hữu Thế có một người con tên là Phương. Đó là ấp nằm trong xã Vĩnh Lộc, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu mà Như Chi Hề của Cuộc Chi Ly đã tới tìm kiếm. Ấp có tên là Vĩnh Hòa. Nghe thông tin từ chị Ngân, phó chủ tịch của huyện, trưởng ấp Vĩnh Hòa đã nhận ra ngay trong dân ấp có ông Trịnh Hữu Thế, có một người con tên là Phương. Theo tôi biết thì gia đình chỗ ông Trịnh Hữu Thế thì rất là mực thương con chỗ anh Phương. Quá đỗi vui mừng nhưng vẫn còn thấp thỏm, chúng tôi nhờ đồng nghiệp ở Báo Tuổi Trẻ, văn phòng Cần Thơ đến ngay để tìm hiểu giúp. Lúc trước tôi đi lá xuống Bạc Liêu tôi bán ở dưới chú, rồi tôi đậu cái ghe đó lại thì tôi gặp là Phương nó đi giữ bò mà nó bị ghẻ cóc không à, mà nó tiều tị lắm. Thì tôi cũng vui miệng, tôi nói thôi bây giờ mày đi về nhà tao đi,
Rồi tao cho mày đi học, nhà tao có cái trường kế bên à. Rồi nó về lúc đó nó 10 tuổi rồi. Như những lúc mà tôi nghèo khổ rồi tôi sanh con, nó đi cắm câu kiếm cá về cho tôi ăn, rồi xách nước cho tôi mà giặt đồ, rồi đi mẹ con đi ruộng hữu hỉ, tôi nhớ lắm, cũng như là con ruột tôi thương đó. Cái cũng như là tôi đi mận gì là nó đi mận nấy, đi cấy đi ruộng rồi nó đi hết, đi theo mẹ làm. Rồi tới ngày nó lớn nó có vợ là tôi cũng vẫn thương nó, đi lên đi xuống là thăm cũng như cha mẹ ruột thôi. Rồi ngày nay là nó tìm được mẹ nó gì thì tôi cũng mừng lắm. Ông bà đều là dân gốc ở đây. Năm 1963, ông tham gia du kích chống Càn. Tới năm Mậu Thân mới thoát ly lên chiến khu thành tiểu đội trưởng trực tiếp đánh Mỹ. Giữa năm 73, anh hai và em Tư của ông hy sinh. Ông về ấp theo yêu cầu của cha làm cán bộ một thời gian nữa. Những đứa con của ông ra đời trước ngày thống nhất, ông đặt tên là Bạch Đằng, Hoàn Kiếm, Trường Sơn để nhắc nhở niềm tự hào về truyền thống đánh ngoại xâm của dân tộc. Tôi có 2 đứa con nó vậy đó thì bây giờ tôi mới tính lại, dồn lại tôi để cho nó làm nó là con thứ 2. Còn con gái thứ 2 của tôi là dồn lại thứ 3. Kiểu như cái quá trình nhỏ, cái tuổi thơ gắn bó từ lúc mà 5-6 tuổi tới lớn vậy đó. Cái tình cảm của tôi với tất cả mấy đứa em tôi đối với anh Phương á, không có phân biệt là anh ruột hay là anh nuôi gì hết, như máu mủ ruột thịt của mình vậy. Hầu như không mấy ai biết anh Phương là con nuôi của ông Thế Bảo Huôn. Thậm chí cho đến tận bây giờ, bên nhà vợ của anh cũng không hề biết anh không phải là con của ông bà. Anh Phương trân trọng tình cảm với cha mẹ nuôi và các em. Đến mức khi gặp lại chị Sơn ở Vị Thanh, Hậu Giang, anh cũng đã không kể gì với ông bà, sợ ông bà nghĩ ngợi. Coi như đó giờ nó kêu tôi bằng mẹ, mà bây giờ nó gặp mẹ nó nữa thì mình cũng rộng lượng hài hà để cho nó gặp mẹ nó, chứ còn dù cho mình có cái tình thương nào cũng không bằng mẹ ruột hết. Mình cũng cho nó để gặp mẹ nó. Nó hỏi tôi vậy chứ có ủng hộ nó là mẹ sẵn sàng ủng hộ con. Bây giờ con đi lên chảnh mẹ cũng đi luôn. Hôm nay, láng giềng trong ấp đến chung vui với ông bà Thế vì nhận được tin của Nhi Chi Hề của Hồ Chí Ly và của báo Tuổi Trẻ. Mọi người trong ấp ai cũng quý anh Phương, dù hơn 20 năm nay anh Phương đã ở rể, một năm chỉ về 5-7 bận. Bây giờ thì anh Phương không có sống Bảo Huôn nữa ạ. Mà từ đến 20 năm nay, rồi hơn 20 năm nay là anh lên sống ở chỗ 7.000, cách đó 60 cây, cách nhà anh Mạnh có 20 cây thôi. Con không ngờ là gia đình mình nhìn thế mà đã loáng thoáng vậy mà đã nhận ra rồi đấy. Vì sao mà nhận ra? Tại lúc mà thất lạc là cái như khuôn mặt của em luôn chỉ lúc nào cũng nhớ. Cả chị Sơn cũng vậy. Đây bà, ảnh của anh ở đây nè. Ảnh của anh đây nè. Tựa như ngài cũng vào. Em bỏ em đi. Lại đây đã, lại đây để chụp lại. Như chưa hề có cuộc chia ly, con đường xưa dấu tuổi xuân chợt như chưa ai từng thấy. Phút giây mừng vẫn đây, hôm ta về mang được bấy nhiêu tuổi thơ âu đã nhắc đến. Đã xa người hay còn lại người vùng trời xưa. Mai sau con cuối đời có ngày mà ai đoán sẽ phải nhắc dáng xưa từng đã đến trên hè.
chị sống lại. Con là Sao chị được gặp lại mẹ? con thầy mẹ tôi thắng Đau khổ lắm. Nào bây giờ mình ngồi dịch ra đây một chút. Dạ, mình ngồi dịch ra đây một chút. Con em đâu rồi? Anh ngồi đây. Nó đi ra đây. Chú Út Quang đâu rồi? Không có lên được sợ nó dở dàng. Chú Út Quang đâu? Mình em đi ra. Với mẹ cha nuôi. Không lên được hả? Cha nuôi em đâu. Dạ, mời anh ngồi đây. Anh ngồi đây cạnh mẹ đi chị Hoa. Lúc đó chiến tranh ác liệt rồi súng đạn quá trời, rồi cũng như dân di cư á, 1-2 ngày lộ bộ gì đó rồi mới thất lạc mẹ. Thì chỉ nhớ là mình thất lạc mẹ thì mình khóc dữ lắm thôi, khóc hết nước mắt thôi, chứ không còn nói được cái niềm đau khổ nào bằng mất mẹ trong thời điểm đó. Thất lạc mẹ khoảng vài ngày gì đó rồi mình mới gặp chị Sơn. Cái lúc mà sống ở trong cha mẹ nuôi có cái tình thương, rồi cái thời điểm đó tôi thấy là chiến tranh súng đạn gì đó, với mẹ tôi là tuổi hơi cao nữa, rồi mình nghĩ chắc là chắc không còn. Với lại cái thời buổi đó là kinh tế với tài chánh rồi nó khó khăn, muốn đi đó thì có phải cả vấn đề là tôi không nghĩ là mẹ tôi còn sống. Thì khi thấy nghe tin AVTV này có cái chương trình mà mẹ tôi đăng ký đi tìm đó, thì tôi rất xúc động. Và tôi nói nghe tin là tôi mấy ngày tôi không ngủ mà nước mắt là tôi cứ chảy hoài. Thật sự mà cái gì có gì bằng mà con mà như thất lạc bao nhiêu năm mà mình không đi tìm mà để mẹ đi tìm mình, cái đó là nó xúc động đối với tôi rất lớn trong cái tấm lòng tôi. Đối với tôi là tôi biết tôi có lỗi với mẹ tôi nhiều lắm. Cái này những cái buồn của tôi không kể nổi cho có ai hiểu được đâu. Dạ, đây là ba mẹ nuôi của anh Phương ạ. Và cảm ơn chị Bạch Đằng, anh Hoàn Kiếm. Em con. Đâu rồi, các anh chị đâu rồi ạ? Các anh chị đâu hết rồi ạ? Còn ngày hôm nay. Cảm ơn anh chị nhiều nè. Bây giờ anh chị bảo con mà tôi cũng gặp được con thôi, anh chị vui vẻ. Có phần hơn của đau hơn con tôi như con ruột bây giờ nó vợ nó đàng hoàng. Em nuôi kế con. Dạ, bây giờ mình sẽ ngồi xuống đi ạ. Em nhé. Dạ, đây con ngồi, cô chú ngồi đây. Chị Bạch Đăng ra đây với em. Có anh Hoàn vâng. Còn các anh chị khác đâu rồi ạ? Vâng. Chị đây ạ. Chị là thành ra em thứ hai, thành ra người em của anh Phương. Vâng. Thì hôm nay chúng ta đã kết thúc được một cái cuộc ly tán do chiến tranh. Có lẽ là giá như lúc nào mà bất cứ một cái cuộc ly tán ở trên đường 7 nào cũng sẽ được kết thúc như thế này. Có buồn ghê lắm. Khi mà chúng tôi nhận được tin gặp được anh Mạnh và biết rằng là chị Sơn đã mất rồi, đối với chúng tôi là như là trời sụp vậy, không biết nói với bà như thế nào. Nhưng mà chúng tôi cố đi tìm và đã tìm ra anh Phương. Và tìm ra anh Phương, không chỉ tìm ra anh Phương, tìm ra được một gia đình của ông Thế và bà Huông là những người tuyệt vời. Nếu mà không có họ thì không biết được làm sao anh Phương có thể sống được đến bây giờ hạnh phúc như thế này. Vâng, con muốn hỏi chú. Vâng, chú là người đã tham gia chiến tranh. Chú cầm súng để chống lại ngoại xâm, chống Mỹ. Vừa mới thống nhất nước nhà xong thì chú đón anh Phương về, không nghĩ là con bên này, con bên kia, không bao giờ nghĩ như vậy. Bây giờ nhìn lại cái thời điểm đó thì chú nghĩ, nhìn lại chiến tranh, chú nói như thế nào về chiến tranh ạ? Khi tôi cầm súng mà để chiến mà chống Mỹ cứu nước đã xong rồi, khi mà nước nhà độc lập rồi đó, thì là thấy cháu Phương này, thấy con Phương này, con tôi đó là nó nói là nó không cha, không mẹ. Tôi lúc đó được hai đứa con rồi, tôi thấy vậy là tôi thấy tội nghiệp quá đi.
tôi mới nói đi về nhà tôi cho đi ăn học, rồi kể như là con ruột với, rồi nuôi cho tới lớn nữa để nó hưởng cái độc lập tự do, để cho nó biết, bởi vì nó nói cha mẹ nó đã mất hết rồi. Vì chỗ đó cho nên mình cũng thấy có cái tình thương, vì có tình thương đó mà mới lưu luyến rồi mới nuôi nó lớn được, chứ nếu không có tình thương đó thì cũng không có nuôi được. Nhưng mà rất tốt, nó về rồi nó cũng sống như gia đình tôi đó, làm như nó phù hợp làm sao, rồi lớn lên rồi cưới vợ rồi cưới con rồi cho nó vợ cháu nội bự rồi, nó kêu tôi, con nó kêu tôi bà ông nội là bự rồi. Dạ, có một điều đặc biệt là có một cái điều đặc biệt, tức là còn một cái điều nữa, người ta nói rằng là mẹ nuôi mà đã nuôi con rồi lại tha thiết đến như cô Huân đối với lại anh Phương rồi thì sẽ buồn lắm khi mà chương trình nói rằng là mẹ đẻ đang đi tìm, nhưng hóa ra không phải ạ. Cô giấu được hết tất cả những chuyện đấy bởi vì cô ấy quá yêu thương con. Làm thế nào mà để ngày hôm nay cô đưa con đến đây và giao vào tay mẹ đẻ, làm thế nào để cô cảm thấy vui sướng được? Bây giờ ba rất mừng là con đó là được gặp mẹ, con đó được đó là gặp mẹ là dưỡng dục sanh thành hồi đó giờ vậy á, thì ba mừng lắm. Còn cái tình đó là cha con thì cũng vẫn còn mãi mãi vậy thôi. Đặng cho con về con biết chưa, bà con chú bác là chị em ruột rồi ở ngoài ngoại, con cũng thường về ngoại vì cái quê hương ruột của con, cha con và mẹ con còn đây thì ở ngoại, con cũng phải báo hiếu lại để mà cho nó là cái công dưỡng dục sanh thành cho nó xứng đáng chút nha con. Bây giờ đã gặp rồi thì bây giờ cô, chị Hạ, anh Phương có thể quên con đường 7 được không ạ? Mình đã quên được con đường 7 chưa ạ? Mình còn một em nữa, còn anh Hường nữa. Anh Hường lúc ấy 5 tuổi và lạc ở chỗ gần Phú Bổn, ở gần bản của đồng bào dân tộc. Chúng tôi biết rất nhiều những anh chị mà đang được đồng bào dân tộc nuôi, làm con nuôi. Vâng, cho nên là thực sự là chúng tôi sẽ thử, con không dám hứa, con đã mang được. Anh Phương đã về rồi, vậy chúng ta sẽ cố gắng thôi. Dạ, chúng ta sẽ cố gắng thôi. Dạ, con cảm ơn. Nếu không có chiến tranh thì anh ơi em vẫn bên anh. Nếu không có chiến tranh thì bây giờ đâu vắng bóng anh. Nếu không có chiến tranh, nếu không có chiến tranh. Mang đến sự chuyên nghiệp, kết nối tình yêu thương, trao ân cần ấm áp, đón nhận những niềm tin. Chúng tôi là Bưu điện Việt Nam. Bưu điện Việt Nam. Thưa quý vị, những vết thương chiến tranh sẽ không thể lành một khi còn chia ly, còn cách biệt. Vâng, nãy giờ đứng ở đây thì tôi cứ nghĩ là vì lý do nào mà những người đang đứng ở đây lại là nạn nhân của chiến tranh ạ? Vì lý do gì mà lại như thế? Vì lý do gì mà cái mảnh đất đẹp như mảnh đất Bạc Liêu của anh Mạnh, của chú Thế, của cô Hương, rồi những mảnh đất Quảng Nam, Đại Lộc, Quế Sơn đẹp như thế mà lại là chiến trường ạ? Vì lý do gì mà chúng ta lại để cho chiến tranh có thể tàn phá được những cái thiêng liêng đối với đất nước chúng ta, đối với con cháu chúng ta, đó là nền hòa bình vĩnh cửu ạ. Và nhà trẻ có cuộc chia ly cũng xin được cảm ơn những đơn vị đã giúp chúng tôi hoàn thành cuộc tìm kiếm này. Đặc biệt xin được cảm ơn nhà tài trợ là VnPost. Dạ, chúng tôi cảm ơn các phóng viên của Báo Tuổi Trẻ, cảm ơn tất cả mọi người đã rất nhiệt tình, các anh ở xã, các anh công an ở các xã, các huyện giúp chúng tôi rất nhiệt tình thì mới mang được anh Phương nhanh như thế này về cho cô Tin ạ. Và để theo dõi lại video của cuộc chia ly số 118 ngày hôm nay với chủ đề là hãy để hòa bình là vĩnh cửu, quý vị có thể xem lại trên trang web của chương trình là hãy lên tiếng.vn từ ngày mai, ngày thứ Hai.
và phát lại trên sóng VTV1 vào lúc 14 giờ 10 phút chiều thứ Bảy ngày 12 tháng 5 năm 2018 và trên VTV4 cho kiều bào ta đang sinh sống và làm việc tại nước ngoài vào lúc 14 giờ 10 phút ngày 19 tháng 5. Chúng ta sẽ gặp lại quý vị trong nhiều chia hệ của cuộc chia ly số 119 sẽ phát sóng vào Chủ nhật ngày 3 tháng 6 năm 2018. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị. Dạ, xin chúc mừng ạ, xin chúc mừng.